Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 1 phút trước, mẹ tôi đột nhiên gửi cho tôi một tin nhắn. Bảo tôi lập tức đi mua một số đồ dùng. Sau đó trốn trong phòng ngủ đứng ra ngoài. Chợt tôi cảm thấy trong lòng tràn ngập sự lo lắng và cảnh giác. Bố mẹ tôi đều là nhà nghiên cứu. Những chuyện không có dấu hiệu thì sẽ không bao giờ nghe gió nói mưa. Họ dường như rất vội vàng thông báo cho tôi. Thành phố đã bùng phát dịch virus zombie. Việc virus lan đến thành phố đại học của tôi chỉ là vấn đề thời gian. Rồi mẹ tôi kiếm cho tôi một khoản tiền. Đồng thời còn gửi cho tôi một bản hướng dẫn liên quan. Tôi lập tức gọi điện thoại với lý do có việc gấp, để gọi 3 người bạn cùng phòng của tôi về. Họ sẽ quay lại sớm thôi. Tất cả đều bằng tuổi nhau. Họ cũng biết một chút về gia đình tôi. Họ không mất quá nhiều thời gian để suy nghĩ mà nhanh chóng tiếp nhận tin tức này. Chúng tôi liền gom hết số tiền trong tay lại với nhau, rồi đi thẳng đến siêu thị của trường. Đến siêu thị, chúng tôi không đi thẳng đến kệ hàng, mà thay vào đó, chúng tôi tìm đến quản lý của siêu thị. Chúng tôi đã giải thích với lý do chúng tôi cần thực hiện các hoạt động cộng đồng. Thấy vậy, anh ta lấy hàng trực tiếp từ nhà kho. Tuy vậy, siêu thị trường không có nhiều loại đồ. Số lượng hàng tồn kho cũng có hạn. Chúng tôi dựa trên sức chứa tối đa của phòng ngủ mà quyết định đặt 10 hộp lẩu tự sôi, các sản phẩm thức ăn nhanh như cơm, và 2 hộp bánh quy, 2 hộp xúc xích dăm bông, 5 hộp mì gói, 3 hộp khoai tây chiên, 2 hộp thịt bò khô, cửa hàng thịt lợn khô, 5 và 2 hộp sô-cô-la. Không phải là chúng tôi không muốn lấy thêm, mà là hàng tồn kho của siêu thị trường học bị hạn chế. Vấn đề ăn uống đã được giải quyết, tiếp là vấn đề nguồn nước. Sau khi chúng tôi thương lượng, quyết định đặt 3 chai lớn để dự trữ nước sinh hoạt. Đã đặt thêm 21 thùng nước khoáng, 5 hộp giấy vệ sinh, 2 hộp giấy lau tay. Khi lấy hàng từ kho, tôi còn phát hiện ra số lượng chăn bông để chuẩn bị cho sinh viên mới nhập học. Mỗi chúng tôi lấy 3 cái. Sau đó chúng tôi lại mua sạch tất cả các loại sạc dự phòng và dây sạc trong kho. Sau khi đặt hàng, chúng tôi yêu cầu nhân viên giao hàng siêu thị tranh thủ giờ học giúp chúng tôi đưa đến phòng ngủ. Bởi vì mua quá nhiều, người phụ trách siêu thị bắt đầu nghi ngờ lý do ban đầu của chúng tôi. Nhưng chúng tôi đã nói đùa để qua mặt làm họ không nghi ngờ nữa. Khi rời khỏi siêu thị vẫn còn đang trong giờ học. Trong tòa nhà hầu như không có ai. Chúng tôi dọn sạch tất cả những thứ không cần thiết trong phòng ra ngoài. Sau đó để lại một người chờ. Nhân viên giao hàng của siêu thị đến. Những người còn lại đi thẳng đến phòng y tế của trường. Chúng tôi liền mỗi người tự tìm một cái cớ, lấy một ít thuốc giảm đau, vitamin và thuốc dị ứng. Trước khi về ký túc xá, tôi lại dựa theo hướng dẫn mà bố mẹ gửi cho tôi. Đến nhà ăn xin một túi muối, có thể giảm viêm và khử trùng, còn có thể bổ sung muối cho cơ thể. Bây giờ chỉ còn lại vấn đề về điện. Khi tình hình nguy cấp, chắc chắn sẽ mất nước và điện. Nhưng những cục sạc dự phòng này không thể tồn tại được lâu. Suy đi tính lại, cuối cùng, bạn cùng phòng anh Vĩ đã đưa ra một ý tưởng. Hắn nói hắn biết một sinh viên năm cuối chuyên ngành vật lý. Tôi từng thấy anh ấy làm một tấm pin mặt trời. Không biết anh ấy có thể giúp gì không? Nghe xong tôi ngay lập tức quyết định cùng anh Vĩ đến phòng của anh khóa trên. Chúng tôi nói vài câu với anh ta về nguyên nhân sự việc và bảo anh ta nhanh chóng tích trữ hàng hóa, không được tiết lộ ra bên ngoài. Học trưởng im lặng một lát. Ngay khi tôi bắt đầu nghi ngờ anh ta không hiểu chúng tôi đang nói cái gì, anh ta lấy điện thoại ra gọi cho bạn cùng phòng. Anh ta giải thích một lượt, rồi học trưởng nói với chúng tôi rằng một lúc nữa, anh ta sẽ đưa tấm pin mặt trời đến cho chúng tôi. Nghe tin được tin tốt này, cuối cùng, chúng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Không một lát, chẳng bao lâu sau, tấm pin mặt trời đã được giao đến. Đi cùng là bạn cùng phòng của anh ta, anh Kiệt. Cướp của họ cũng không nói nhiều. Vào góc ban công của chúng tôi, họ trực tiếp lắp tấm pin mặt trời. Sau khi cài đặt xong, tôi tặng họ một hộp mì gói như một phần thưởng. Dù sao lúc này, không có gì tốt hơn những đồ dùng. Họ cảm ơn chúng tôi, và chúng tôi cũng chúc nhau bình an. Và rồi chúng tôi chia tay nhau, mọi thứ đã sẵn sàng. Chúng tôi kiểm tra lại cửa sổ, và tụ tập lại với nhau. Quả thực, như lời bố mẹ tôi đã nói, trong 3 giờ ngắn ngủi chúng tôi mua hàng. Dịch virus zombie đã bắt đầu bùng phát trong thành phố. Tin tức về bệnh dại, tin tức về bạo loạn hàng loạt. Bạn cùng phòng cảm thấy không yên tâm. Cậu ấy muốn gọi điện về cho gia đình, nhưng đường mạng bị tê liệt, không thể liên lạc được. Sau đó, mạng đã không thể tải lại được nữa. Chúng tôi trong lòng bình tĩnh, đồng loạt chuyển điện thoại sang chế độ im lặng, như những tội phạm vừa bị tuyên án, chờ đợi sự trừng phạt của thế giới dành cho nhân loại.
Lúc 5 giờ 32 phút chiều, tiếng la hét vang lên trong khuôn viên trường. Ban đầu đến từ hướng nhà ăn. Không đúng. Bởi vì khẩu trang, khu 10 được quản lý theo kiểu khép kín. Theo lý mà nói, đáng lẽ phải bắt đầu từ cổng vào. Tôi lập tức đứng dậy kéo rèm cửa sổ bên cạnh lên. Và nhìn ra ngoài, trong phòng bảo vệ đã không còn ai. Chỉ còn có một vết loang trên đất, không biết là của ai. Cổng chính của khu 10 mở rộng, tạo thành một lối vào. Trong màn đêm dần buông, nó giống như một con quái vật khổng lồ đang nuốt chửng mọi thứ. Chúng tôi lo lắng nhìn nhau. May mà về sớm. Nếu không, em rằng chúng tôi sẽ phải tự mình trải nghiệm điều đó. Chẳng bao lâu sau, ngoài khu ký túc xá vốn đã yên tĩnh, đột nhiên đám đông la hét, hỗn loạn cả một vùng. Những khuôn mặt dữ tợn của lũ quái vật đuổi theo đám đông. Bắt được là sẽ có một miếng thịt tươi. Trong tòa ký túc xá, tiếng đám đông chạy loạn thùng, thùng, tiếng rên rỉ hay tiếng cầu cứu lập tức hòa vào nhau thành một mớ hỗn độn. Một tiếng đồng hồ trôi qua, có người điên cuồng đập cửa phòng ngủ chúng tôi. Chúng tôi đồng loạt co rúm lại vì sợ hãi. Không ai trong chúng tôi lên tiếng. Một lúc sau, tiếng đập cửa dần ngừng lại. Chúng tôi thở hổn hển. Đó là những zombie. Bạn cùng phòng bí Ngô Anh Vĩ run rẩy hỏi tôi. Tôi chỉ một tiếng. Còn những người ngoài kia thì sao? Chúng ta có nên gọi họ vào đây để trốn không? Một người bạn cùng phòng khác lại hỏi. Chắc là không nên đâu. Lỡ như vậy sẽ kéo những con quái vật đó đến thì sao? Không phải bí Ngô nói chúng rất nhạy cảm với âm thanh sao? Nghe cuộc trò chuyện của họ, tôi cảm giác có điều gì đó không ổn. Ngay khi tôi nhận ra, khi tôi thông báo tin này cho họ, Bân Bân nói rằng cần phải báo cáo với trường ngay. Tôi đã chặn anh ta lại. Tất nhiên tôi đã nghĩ về điều đó. Nhưng bố mẹ tôi đã cảnh báo tôi trong tin nhắn. Đừng làm chim đầu đàn. Tôi là một học sinh. Nói những lời này căn bản không ai tin. Vì vậy, nguyên tắc đầu tiên trong ngày tận thế chính là tự bảo vệ mình. Nhưng với dáng vẻ của Bân Bân lúc này, chỉ thiếu mỗi việc rõ ràng là viết rõ hai chữ thành mẫu trên mặt. Ở cùng với người như vậy, chỉ có hại chứ không có ích gì cho chúng ta. Phải tìm cách nào đó. Nếu không, anh ta chính là một quả bom hẹn giờ, bất cứ lúc nào cũng có thể đưa chúng tôi đến cõi chết. Một sự hỗn loạn như địa ngục trần gian. Sự hỗn loạn kéo dài vài giờ mới bắt đầu lắng xuống. Thức đến nửa đêm, chúng tôi phân chia công việc, mọi người thay nhau canh gác, chuẩn bị đối phó với những tình huống bất ngờ. Tôi và chú Tử cùng nhau canh gác đêm đầu tiên. Sau khi xác nhận Kim Bân đã ngủ, tôi nháy mắt với chú Tử, rồi cùng nhau trói anh ta lại, nhân tiện bịt miệng hắn ta lại. Bân Bân vừa khóc lóc vừa rên rỉ, không ngừng vùng vẫy. Có vẻ như hắn ta rất muốn hỏi tại sao chúng tôi lại đối xử với hắn ta như vậy. Nhưng tôi không để ý đến hắn ta. Bây giờ, tất cả chúng tôi đều đã kiệt sức. Không có thời gian để giáo dục tư tưởng cho hắn ta. Tôi và chú Tử thay nhau canh gác qua đêm hôm đó. Buổi sáng, sân trường thật yên tĩnh. Chỉ có sương mù, trong mơ hồ có thể nhìn thấy những hình bóng kỳ lạ chậm rãi. Sau khi gọi từng người bạn cùng phòng dậy, tôi ngồi xuống trước mặt Bân Bân, giải thích cho hắn ta một hồi về lợi ích và hậu quả. Cũng không biết hắn nghe được bao nhiêu, nhưng hắn ta đã khóc và nói rằng anh ấy biết. Và nói rằng hắn ta sẽ không tự ý hành động nữa. Hãy thả hắn ta ra. Tôi không đồng ý. Nếu là trước đây, tôi sẽ sẵn lòng tin tưởng hắn ta. Dù sao thì chúng tôi cũng là bạn cùng phòng. Nhưng đây là ngày tận thế. Không có gì có thể đảm bảo được rằng hắn ta sẽ không đối xử với chúng tôi như thế này. Nếu có tâm lý báo thù, tôi vẫn cảm thấy rằng nên trói anh ta lại. Sau một đêm suy nghĩ, hôm qua vì hỗn loạn xảy ra nên tín hiệu bị tắc nghẽn. Có vẻ như tình hình đã tốt hơn nhiều. Bạn cùng phòng gọi điện cho bố mẹ, báo bình an. Kể từ khi liên lạc được khôi phục, thông báo từ bạn gái trên mạng cứ liên tục xuất hiện. Cũng chỉ là nhắc nhở đừng ra ngoài mà thôi. Các nội dung đều xoay quanh việc chờ đợi cứu trợ. 72 giờ sau khi virus bùng phát, cả trường học mất điện. Nhờ dựa vào tấm pin mặt trời, nhu cầu sử dụng điện hàng ngày của chúng tôi vẫn được đảm bảo ổn định. Ngày thứ 5 sau khi virus bùng phát, có lẽ là mạng lưới điện thành phố đã bị sụp đổ. Hệ thống cấp nước cũng ngừng hoạt động. Đồng thời tín hiệu mạng cũng bị gián đoạn. Chúng tôi đã mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Ngày thứ 7 sau khi virus bùng phát, sự sống còn của ngày tận thế bắt đầu chuyển sang giai đoạn đầu tiên. Có những người đã tiêu hao gần hết thực phẩm dự trữ. Họ bắt đầu tìm cách để tìm kiếm thức ăn. Chúng tôi kéo rèm cửa ra một chút để quan sát hành động của họ. Họ lần lượt trèo qua từng cái ban công, cẩn thận kiểm tra xem trong phòng có ai không. Gặp được người thì bỏ qua,
trèo sang phòng tiếp theo. Gặp phải nhà không có ai thì họ liền vào trong lục lọi, tìm kiếm đồ đạc. Sau đó, họ mang ra những túi lớn nhỏ đầy ắp đồ đạc. Có hai người xảy ra mâu thuẫn vì đồ dự trữ. Tiếng ồn quá lớn khiến những con quái vật liền di chuyển về phía đó. Tôi tận mắt nhìn thấy một cậu bé chạy trốn. Sử dụng bạn cùng phòng của mình như một lá chắn thịt, đẩy vào lũ zombie. Rõ ràng anh ta đã thể hiện trước mặt chúng tôi thấy loài người trong ngày tận thế. Tôi không dám nhìn tiếp. Lập tức lấy bảng gỗ ra. Chúng tôi đã tạo một khoảng cách giữa phòng mình và phòng bên cạnh. Chúng tôi đã hoàn toàn bịt kín những chỗ có thể leo qua. Ngày thứ 15 sau khi virus bùng phát, chúng tôi đang ở trong phòng ngủ và bắt đầu có một cuộc sống không ổn định. Bân Bân vẫn bị chúng tôi trói. Hắn ta cũng đã dần dần quen với cuộc sống này. Gần đây, bên ngoài mỗi ngày đều có người cố gắng tìm kiếm đồ dùng. Trong số đó, có người không biết đã lấy được chiếc xe từ đâu. Sau một làn sóng cướp bóc, họ đã quay lại an toàn mà không gặp phải vấn đề gì. Hoạt động này, họ lại khiến một đám người cảm động sâu sắc. Họ bắt đầu nhóm lại thành từng cặp, lặng lẽ ra ngoài. Nhưng một số người thì trở lại, một số thì đã nhập vào đám zombie. Ngày thứ 20 sau khi virus bùng phát, sau vài ngày liên tiếp có nhiệt độ cao, trời lại chuyển thành mưa to kéo dài trong vài ngày. Mặc dù nhiệt độ đã giảm, nhưng lượng điện dự trữ trong các tấm pin mặt trời đã dần chạm đáy. Chúng tôi buộc phải giảm mức tiêu thụ điện hàng ngày. Cho đến khi mưa ngừng, một tháng sau khi virus bùng phát, lượng tiêu thụ của 4 người chúng tôi bắt đầu những chiếc hộp đầy ắp trong phòng bắt đầu xuất hiện khoảng trống. Về lý thuyết, những gì còn lại đủ để chúng ta tồn tại lâu dài. Nhưng không ai biết tương lai sẽ ra sao. Vào buổi chiều, một số người bắt đầu không biết chuyện gì xảy ra ở tòa nhà bên cạnh. Một cuộc bạo loạn đã nổ ra, cả tòa nhà chạy ra ngoài. Giống như các tòa nhà của chúng tôi, ngày 35, chúng tôi đã phát hiện ra một phương thức liên lạc mới, chính là kết nối Bluetooth. Nguyên nhân là do khi thiết trụ rửa mặt trên ban công vào buổi sáng, nhìn thấy người quen ở ký túc xá đối diện. Họ vẫy tay về phía chúng tôi và vẽ gì đó. Chúng tôi bối rối không hiểu. Họ thấy vậy, lại vào nhà lấy ra 2 tờ giấy. Trên tờ giấy có những chữ lớn chiếm hết mặt giấy. Các chữ là và. Chúng tôi lập tức ngộ ra, như thể được khai sáng, vội vàng lấy điện thoại ra tìm kiếm. Sau khi mở ra mới phát hiện, xung quanh đã mở rất nhiều Bluetooth rồi. Vì vậy, chúng tôi đã bắt đầu sử dụng Bluetooth để giao tiếp phức tạp hơn. Mọi người trao đổi đồ dùng với nhau bằng tên Bluetooth. Ngày thứ 42, Bân hào hứng nói rằng bạn của hắn ta có một chiếc xe hơi. Có thể đưa chúng tôi đi, nhưng họ muốn đồ dùng của chúng tôi. Điều này nghe có vẻ không có vấn đề gì lớn. Nhưng tôi tức giận đến mức cười thành tiếng. Hắn ta đã nói với bạn hắn ta về ngôi nhà của chúng tôi. Bân Bân có chút lúng túng. Hắn ta ngây người hỏi tôi, liệu có thể không nói cho hắn ta biết được không? Hắn ta không tin những gì chúng tôi nói. Vậy mà hắn ta lại tin tưởng mù quáng vào những lời của những người bạn không đáng tin cậy kia. Nhìn hắn ta kìa. Chúng tôi không nói thêm nữa. Tôi thở dài và nghiêm túc nói với Bân Bân. Bạn có thể đi với họ. Chúng tôi không ngăn cản bạn. Nếu bạn muốn, chúng tôi cũng có thể cho bạn đồ dùng. Nhưng chỉ riêng phần của bạn. Hơn nữa, chúng tôi sẽ không giúp bạn chuyển đồ đạc của mình. Sẽ không mở cửa cho bạn. Bạn phải tự tìm cách giải quyết. Hiểu chưa? Nhưng Bân Bân vẫn ngơ ngác gật đầu. Giống như không hiểu gì cả. Thế là hắn ta cúi đầu hỏi ý kiến của bạn mình. Không biết bên kia nói gì với hắn ta. Bân Bân cuối cùng quyết định đi với anh ta. Tôi có chút lực, thấy không thể khuyên nhủ hắn ta. Ngày hôm sau, chúng tôi liền thu dọn phần đồ dùng của Bân Bân, rồi đóng gói đi. Đó rõ ràng là mấy thùng đồ lớn. Vào buổi tối, bạn hắn ta nói đến đón hắn ta. Chúng tôi bảo hắn ta trước tiên dùng dây thừng để thả đồ xuống từ cửa sổ. Họ có một cái máy bay không người lái. Sau đó, hắn ta trèo lên một cái thùng trông có vẻ không lớn, loa nhỏ với âm thanh rất lớn. Họ dùng âm thanh trước, thu hút zombie xung quanh tòa nhà của chúng tôi. Sau đó anh ta lái xe xuống tầng dưới. Sau khi xác nhận an toàn, anh ta liền xuống xe và lấy hàng. Chuỗi thao tác này thực sự làm tôi ngạc nhiên. Chờ đồ được chuyển xong rồi, Bân Bân đã phạm sai lầm. Hắn ta không dám xuống lầu. Dù sao trong hành lang vẫn còn có zombie. Bạn hắn ta cũng không muốn lên lầu đón hắn ta. Anh ta để Bân Bân tự mình leo xuống khỏi dây thừng. Bân Bân khóc nói hắn ta không dám. Cứ đi đi lại lại như vậy, như một cái cớ cho một người bạn tốt. Anh ấy đã ngay lập tức giận dữ và tỏ thái độ với Bân Bân. Anh ấy nói một câu yêu thì lên, không thì thôi. Anh ta cùng với đám bạn của mình lên xe mà không thèm ngoảnh lại.
Để lại Bân Bân, hắn ta đứng đó như bị mất hết tinh thần. Chúng tôi đã không dỗ dành hắn ta như hắn ta muốn, mà là tỏ ra lạnh lùng nhìn hắn. Bân Bân hoảng hốt nói, mình đi qua phòng bên cạnh vậy, dường như không có ai ở đó. Các bạn có thể cho tôi chút nước và đồ ăn được không? Chỉ cần một chút thôi, nhìn bộ dạng đáng thương của hắn ta. Cuối cùng tôi vẫn mềm lòng. Tôi thở dài, bước tới vỗ lưng hắn ta, xin lỗi. Xin lỗi, Bí Ngô, đó là đồ dùng mà các bạn đã vất vả tích lũy. Tôi vỗ lưng Bân Bân. Tôi đã bảo vệ hắn ta từ lâu rồi. Bên trong cái hộp đó chỉ toàn là rác thôi. Cậu nghĩ tại sao tôi lại dán băng keo lên đó? Sau chuyện này, giống như một cái nút bấm, tắt đi tất cả rắc rối sau ngày tận thế. Chúng tôi không khóa, khi còn có thể chơi bầu cưa. Trò chuyện với bạn cùng phòng. Vậy là đến tháng 11 rồi. Thời tiết ngày càng bất thường. Ngoại trừ tôi, cả ba đều bị cảm. Tôi hơi lo lắng, cảm giác như có chuyện gì đó xảy ra. Lúc này Bluetooth của học sinh cuối cấp hiển thị truy cập. Sau khi tôi đồng ý, anh ấy gửi cho tôi một bức ảnh. Mở mạng điện thoại di động để xem tin tức chính thức. Tôi muốn nhận. Mở ra. Thật sự nhận được tin nhắn chính thức. Văn bản đại khái có nghĩa là vì thời tiết bất thường, nhiệt độ bất thường, đợt lạnh đang đến. Dưới ảnh hưởng của sóng lạnh, thủy triều sẽ tạo một làn sóng khủng khiếp quét qua. Nếu có người sống sót sau khi nhìn thấy tin nhắn này, hãy chuyển đến Nam Hải ngay lập tức. Tôi đánh thức bạn cùng phòng, bàn bạc với họ. Theo thời gian chính thức đưa ra, đợt thủy triều khủng khiếp đó sẽ đến với chúng tôi chỉ trong chưa đầy 10 ngày nữa. Chúng ta nhất định phải đi. Đêm đó chúng tôi đã thảo luận với các học sinh lớp trên. Ngày hôm sau, máy bay không người lái rời khỏi hiện trường với chiếc loa nhỏ của anh ta. Chúng tôi vội vàng dùng dây thừng chuyển chiếc hộp xuống lầu. Chưa đợi chúng tôi giao hàng xong, một xe buýt trường học chạy dọc theo con đường lớn bên cạnh đã đến. Học trưởng, anh Kiệt và một người bạn cùng phòng khác của họ, Dương Vĩ, bước xuống xe. Trong lúc họ đang vận chuyển đồ đạc vào xe, chúng tôi cũng bắt đầu trượt xuống từ ban công. Điều làm tôi ngạc nhiên là lần trước Bân Bân còn khóc lóc không dám xuống. Lần này lại cố gắng mạnh mẽ nhưng sợ bị trượt xuống. Sau khi chuyển đồ, tất cả chúng tôi lên xe. Chúng tôi cả nhóm cứ thế, rầm rộ lên đường. Xe của chúng tôi lái về phía trước mà không sợ hãi, dựa theo vị trí mà phía chính quyền cung cấp cho chúng tôi. Nếu đi đường cao tốc thì mất 14 tiếng. Nhưng đường cao tốc chắc chắn không hoạt động. Lần đầu tiên khi zombie bùng phát, đoán rằng đường cao tốc chắc hẳn đã bị tắc nghẽn từ lâu. Bây giờ đi thì chỉ có là đem đồ ăn cho zombie. Cho nên chúng ta chỉ có thể đi đường quốc lộ. Chúng tôi cố gắng tìm một số trạm xăng ở xa. May mắn là không mất nhiều thời gian để lên đường quốc lộ. Chúng tôi gặp một trạm xăng. Ở đây chỉ có một zombie mặc quần áo nhân viên. Các cấp trên không cho chúng tôi xuống. Chúng tôi cũng rất thông minh, không từ chối với họ. Bảo vệ cửa xe. Tại sao họ lại đập vỡ đầu của xác sống đó? Chuyển về đổ xăng để chúng ta chạy đến căn cứ. Sau khi ngồi vững, chúng tôi tiếp tục đi. Chúng tôi lái xe trên đường suốt 13 tiếng đồng hồ. Quyết định tìm một chỗ dừng lại nghỉ ngơi. Chúng tôi không xuống xe, mà là chia nhỏ thức ăn trong xe. Cứ như vậy an toàn trôi qua rồi. Đêm đầu tiên bên ngoài. Nhưng ngày hôm sau, chúng tôi đi ngang qua một thị trấn. Lốp xe bị thủng bởi những cái gai được đặt trên mặt đất. Mọi người trong xe nhốn nháo cả lên. Ban đầu, chỉ có lũ zombie bám theo phía sau xe. Nhìn thấy càng ngày càng gần. Không thể ở trong xe mãi được. Chúng ta sẽ bị mắc kẹt trong xe. Trong lúc bối rối không biết là ai hét lên một câu. Học trưởng hoàn hồn, liền vội vàng mở cửa xe. Phía trước khoảng 100 mét có một cửa hàng. Chúng ta cứ trốn đi. Mọi người vội vàng xuống xe, chạy theo hướng anh chỉ dẫn. Ngày càng có nhiều zombie đến từ xung quanh. Khi tôi nhìn thấy những zombie đến với tôi, trễ rồi. Tôi thầm thốt lên một tiếng không xong rồi trong lòng. Chẳng lẽ chúng ta sẽ kết thúc ở đây sao? Nhìn thấy ánh sáng, bên cạnh vươn tới một cái chân. Một cú đá giúp tôi đẩy lùi lũ quái vật đáng sợ đó. Đó là anh Kiệt. Tôi cảm kích nhìn anh một cái. Tôi vội vã chạy theo nhóm lớn, tiếp tục chạy như điên. Thấy sắp xông vào cửa hàng, người phía trước dừng lại. Tôi lo lắng nhìn qua. Bên trong đột nhiên có 2 con zombie chạy ra. 2 người dẫn đầu bị dọa đứng yên tại chỗ. Tôi mắng một câu, rồi chạy vài bước qua đó, lấy cái xẻng ở cửa. Tôi vung tay xuống đầu của con zombie đang lao đến. Đầu ngắn nâng xẻng lên,
Sau khi đập vỡ đầu zombie thứ hai, liền bảo họ nhanh chân vào cửa hàng. Học trưởng chạy ở sau phụ trách phía sau. Nhiều lần, bọn zombie gần như bắt được vạt áo của hắn. Để anh ta đá mạnh đi. Nhìn thấy trái tim tôi, nhanh đến cổ họng. Thật không dễ dàng, chờ người cuối cùng chạy vào. Tôi nắm cửa, sẵn sàng đóng cửa ngay sau khi tiền bối vào. Tôi đưa tay ra để tóm lấy cô ta. Cô ta nhanh nhẹn kéo tôi lùi lại, đồng thời hạ cửa sắt xuống một cách dứt khoát. Ta không thể tin được nhìn về phía học trưởng. Chị đang làm gì vậy? Chị ấy cười, quay lưng lại đám zombie đang tiến về phía chị ấy. Cô ấy giơ tay trái của mình lên về phía tôi. Nơi đó rõ ràng là một vết răng sâu. Máu đỏ đen. Chị ấy bị cắn, thực tế không cho chúng ta cơ hội để phản ứng. Mất mát tràn vào. Đặt nó trên cổng sắt. Vĩnh viễn biến mất trong làn sóng cuồng nhiệt của zombie. Chúng ta không còn phương tiện di chuyển, không còn thức ăn. Bởi vì tiền bối đã chết, mọi người đều im lặng. Chúng tôi không có manh mối 2 ngày ở thị trấn này. Cho đến tối hôm sau, không biết chuyện gì đã xảy ra. Xác chết trong thị trấn này đột nhiên tụ tập lại với nhau, bắt đầu di cư về phía nam. Chúng tôi nhân cơ hội lấy về một số đồ dùng trong xe. May mà về kịp. Chúng tôi vừa đóng cửa lại, từ xa lại có một đám xác sống nhỏ. Điều này làm cho cảm giác bất an của chúng tôi ngày càng lớn. Tôi em đây là những gì chính phủ nói. Xác sống khó di chuyển. Ngày thứ 3, có xe chạy qua đây. Cái này có lẽ là lợi ích lớn nhất trên đường đi của chúng tôi. Xem ra hướng này đúng rồi. Chiếc xe này cũng xui xẻo như chúng ta, cũng bị cái kia không biết ai trái đất tự đâm lốp. Toàn bộ xe phát ra tiếng phanh rất lớn. Mọi người trong xe đều chạy xuống xe. Cả đàn ông và đàn bà, nhưng họ may mắn hơn chúng tôi nhiều. Xác sống bây giờ chỉ còn lại một vài con. Lúc đầu chúng tôi muốn chào họ, muốn mở cửa để họ vào và hợp tác với họ. Nhưng khi họ rút súng ra, chúng tôi đã lùi bước. Những người đó trông như bị hạn hán, mang theo sát khí. Họ có vẻ rất giỏi trong việc chiến đấu với xác sống. Chỉ trong vài nhát, anh ấy đã đập nát đầu bọn chúng. Họ rất nhanh nhẹn. Dạo một vòng trong thị trấn, tìm thấy xe của chúng tôi và lấy những thứ chúng tôi để lại trong xe. Chúng tôi lén nhìn qua cửa sổ. Vài người bắt đầu lo lắng, nhưng bị tôi ngăn cản. Họ liền bình tĩnh lại đi. Chúng ta sắp đến Nam Hải rồi, cho những thứ đó đi. Những lời này giống như đã làm mất đi nhuệ khí. Mọi người đều trầm xuống. Nhưng tôi không ngờ chúng tôi không gây rắc rối trước. Những người bên ngoài sẽ không bỏ qua cho chúng tôi. Họ đã tìm ra chỗ trốn của chúng ta. Bước tới đây. Hắn gõ cửa sắt bên ngoài. Nhìn có vẻ không nghiêm trọng, nhưng từng cái một đập vỡ. Trong lòng chúng tôi hoảng sợ. Không ai lên tiếng. Tôi có gan hỏi chuyện gì? Không có ngôi nhà nào khác ở đây. Bạn có thể ở lại một đêm không? Tôi không tin. Tôi sợ họ muốn lấy hàng của chúng ta. Vì vậy, tôi cố gắng khéo léo nhất đến cho chúng tôi không chứa được nhiều người như vậy. Hay là lên xe cả đêm đi. Bên ngoài không có phản hồi. Một lúc sau không có động tĩnh gì. Tôi thở phào. Mọi người nghỉ ngơi đi. Chuẩn bị ngày mai ra ngoài tìm xe, xem có thể thử lái đi không. Chúng ta không thể ngồi chờ chết được nữa. Nói xong đi đến góc tường trong góc, dựa vào tường và ngủ thiếp đi. Trong lúc mơ màng, một tiếng động lớn đánh thức tôi dậy. Theo phản xạ, tôi nhìn vào nơi nó xảy ra. Không ngờ đám người đó lại quay lại, còn trực tiếp bạo lực cậy cửa từ bên ngoài. Họ bật đèn pin bước vào. Ánh sáng chói mắt làm tôi không mở mắt được. Chúng tôi không dám làm gì cả, quan sát hành động của họ. Người đàn ông cầm đầu tiến về phía tôi. Hắn nhìn tôi một lúc. Trần Sinh hỏi tôi anh là người dẫn đầu trong số các anh. Tôi không thể thấy anh ta muốn làm gì, nhưng vẫn gật đầu. Hắn lại hỏi tôi, vừa rồi là anh không cho tôi vào. Tôi hơi sợ, nhưng câu trả lời bình tĩnh là anh ấy nhìn tôi chăm chú hồi lâu. Không khí từ từ trở nên căng thẳng như thể có thể nổ ra bất kỳ lúc nào. Anh Kiệt, họ đã căng thẳng rồi. Anh Kiệt và mọi người toàn thân đều căng thẳng. Người đàn ông này đột nhiên bật cười. Anh ta rút ra thứ gì đó giống như giấy tờ. Sau khi mở ra nghiêm túc nói với tôi là đội trưởng đội 2 của đội cứu hộ quốc gia. Câu nói này của Sở Phong Sinh quá đột ngột.
làm cho tôi ngơ ngay lập tức. Không biết tôi có đang mơ hay không? Chuyện này cuối cùng cũng sắp kết thúc sao? Sự xuất hiện của Sở Phong Sinh khiến chúng tôi vui mừng như điên. Chúng tôi tò mò hỏi anh ta, tại sao không trực tiếp xác định danh tính, làm chúng tôi sợ chết khiếp. Sở Phong Thương giải thích cho chúng tôi, mất cân bằng trật tự trong ngày tận thế. Bọn con đồ điên cuồng, có người ở đây. Dành riêng cho những chiếc xe còn sống sót sau vụ cướp lần thứ nhất, thảm họa dẫm đạp. Sáng hôm sau, Sở Phong dẫn người sửa lốp. Họ gọi chúng tôi lên đường. Trong xe khoảng 10 tiếng đồng hồ. Khi mở mắt, chúng tôi đã được gửi đến trạm kiểm soát an ninh. Sở Phong âm, bọn họ còn có nhiệm vụ cứu viện, đưa chúng tôi đến đó. Đến nơi thì đừng vội bỏ đi. Xuống xe nhìn cảnh tượng trước mắt. Trong mắt tôi chỉ còn lại cú sốc. Ở đây người đến người đi, trật tự, không khác gì cuộc sống trước ngày tận thế. Sau đó chúng tôi được đưa đi kiểm tra riêng. Lại bị thống nhất sắp xếp lên tàu hơi nước, đi về hướng căn cứ Nam Hải. Xuống thuyền, bố mẹ tôi đã đợi tôi từ lâu rồi. Tôi chạy xuống và ôm họ thật chặt. Khóc không thành tiếng, những tháng qua của sự bất công và sợ hãi. Tại thời điểm này tất cả đều được tiết lộ. Chúng tôi đã được sắp xếp chỗ ở trong căn cứ. Tuân theo sự điều chỉnh thống nhất, tôi bắt đầu lại cuộc sống ở Nam Hải với bố mẹ. Mọi thứ đều theo thứ tự và trật tự. Cho đến nửa năm sau, có tiếng reo hò từ khắp hòn đảo của những người sống sót. Gia đình chúng tôi ngồi cùng nhau, ôm nhau. Chúng tôi biết đó là âm thanh của niềm vui khi vaccine được phát triển. Một năm sau, tất cả các zombie trên cả nước đều được dọn sạch. Chúng tôi được đưa về đất liền. Tôi lao xuống và ôm họ chặt. Nhưng trên khuôn mặt mỗi người đều có niềm vui tái thiết. Một năm nữa trôi qua, sau khi trường được xây dựng lại, tôi và các bạn cùng phòng cũ lại là bạn cùng phòng. Mọi thứ đều hạnh phúc và tốt đẹp. Những trải nghiệm năm đó trở thành một khoảnh khắc khó quên trong đời của chúng tôi.